Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Dòng người và xe cộ đang lưu thông ở đây là trên đường Hai Bà Trưng, khúc gần ngã ba Hai Bà Trưng, Nguyễn Văn Thủ, quận Nhất. Video này, Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cô chú, anh chị, các bạn những hình ảnh trên đường Nguyễn Văn Thủ, là đường Tự Đức trước năm 75 nha. Trước tiên là những hình ảnh phía bên phải đường. Tòa nhà cao lớn chỗ này là Hải Hà Building, cho thuê văn phòng. Địa chỉ 217 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Aquarius Coffee có không gian rộng đẹp, lịch sự. Địa chỉ 213 Nguyễn Văn Thủ, quận Nhất. Cửa hàng An Sinh, quận Nhất là số 211B Nguyễn Văn Thủ. Đây là ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Phùng Khắc Khoan. Joe Clinic 209 Bit Nguyễn Văn Thủ. Safi Tower 209 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Chỗ này có phòng khám Meiji Bio với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cao cấp. 207 Nguyễn Văn Thủ. Qua ngã tư Mạc Đỉnh Chi thì mình thấy đường Nguyễn Văn Thủ hơi hẹp lại. Khúc này có nhiều trung tâm dạy Anh ngữ như 199 Nguyễn Văn Thủ. Và căn nhà màu đỏ 187 Nguyễn Văn Thủ nữa nè. Bayou Nail and Beauty 175 Nguyễn Văn Thủ. The Bun là quán bún chả cá 169 Nguyễn Văn Thủ. Đây là trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn, là trường trung học đô thị Tự Đức trước năm 75.
Quán cà phê nước giải khát tự do 157B Nguyễn Văn Thủ, quận Nhất. Đây là giao lộ Nguyễn Văn Thủ, Cây Điệp. Dinh thự này là công ty cổ phần vận tải Nhật Việt, có khuôn viên rộng lớn và nhìn rất trang nhã. Địa chỉ 151 Nguyễn Văn Thủ. Chỗ chốt đèn tín hiệu giao thông này là ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Đinh Tiên Hoàng. Ôi, biệt thự này của đại gia nào mà rộng đẹp quá chừng. Tòa nhà cho thuê văn phòng Nam Phương, 101 Nguyễn Văn Thủ. Cửa hàng tiện lợi 7-Eleven sắp khai trương tại ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Phan Kế Bính này. Nha khoa Big Dental 95C Nguyễn Văn Thủ. Sát kế bên là ADC Building 93 Nguyễn Văn Thủ, quận Nhất. Ở đây có công ty du lịch Việt Tour, chuyên lữ hành trong nước và quốc tế. Chỗ này là ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Mai Thị Lộ, là đường Phạm Đăng Hưng cũ. Trường Cao đẳng Kỹ thuật Nguyễn Trường Tộ. Đây cũng chính là trường Trung học Kỹ thuật Nguyễn Trường Tộ trước năm 75. Ngã tư này là Nguyễn Văn Thủ, Nguyễn Bỉnh Khiêm. Đây là bên hông Tân An Đình. Xô cuốn, chuyên bán các món gỏi cuốn. Tại 41 Nguyễn Văn Thủ, Đa Cao, quận Nhất. Khách sạn Hồng Loan, 21 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Chỗ này là hẻm 15 Nguyễn Văn Thủ. Công ty Howden Việt Nam, 1E Nguyễn Văn Thủ, quận Nhất. Nằm ở vị trí gần cuối đường
là quán ốc bông 1B Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Mời cô chú, anh chị, các bạn chuyển sang xem tiếp bên trái đường nhé. Shop màu đỏ bọt đô nổi bật ở đây là cửa hàng rượu vang White Cellar 188 Nguyễn Văn Thủ. Căn biệt thự 186 Nguyễn Văn Thủ này có nét kiến trúc xưa đẹp quá. Sở Tài nguyên Môi trường sẽ mang tên chính thức là Sở Nông nghiệp và Môi trường kể từ ngày 1 tháng 5 2025. Do tiếp nhận thêm một số nhiệm vụ quản lý nhà nước của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trước đây đó cô chú anh chị. Realty Holding là công ty bất động sản. Mặt tiền nằm phía bên 37 Phùng Khắc Khoan. Văn phòng quận Đoàn 1, 178 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Đây cũng là một biệt thự xưa, có nét kiến trúc rất đẹp. Nhà hàng buffet chai Mê Rau 174 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Đây là trụ sở công an phường Đa Cao, quận Nhất, 170 Nguyễn Văn Thủ. Ngã tư này là Nguyễn Văn Thủ, Mạc Đỉnh Chi. Phòng khám đa khoa Việt Gia 166 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Guta Cà phê 146 Nguyễn Văn Thủ. Tòa nhà cao lớn này là tòa nhà văn phòng Sài Gòn 3, 140 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Quán lẩu nấm chai An Nhiên 126 Nguyễn Văn Thủ. Giờ này là giờ học sinh tan học, nên trước cổng trường Trần Văn Ơn có rất đông phụ huynh đang chờ đón con. Đây là đường Nguyễn Doãn Khanh. Học sinh tan học tràn ra đứng choáng hết cả con đường này rồi.
Chỗ tường rào này là khuôn viên trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng. Khúc này có quán chè Thái, Kim. Nhìn cũng thoáng mát lắm. Đi thẳng tới 3 căn nhà là sẽ gặp quán gỏi đu đủ khô bò ông Năm. Quán này nổi tiếng ngon và lâu năm ở đây. Đây là ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Phan Kế Bính. Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, cơ sở E, 54 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Trung tâm dạy nghề quận Nhất, cơ sở 2, tại 46 Nguyễn Văn Thủ. Chỗ có đèn xanh đèn đỏ này là ngã tư Nguyễn Văn Thủ, Nguyễn Bỉnh Khiêm. Tòa nhà Chi cục thuế quận Nhất, số 8 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao. Đây là hẻm số 6 Nguyễn Văn Thủ. Trung tâm Dịch vụ Phân tích Thí nghiệm Thành phố Hồ Chí Minh, số 2 Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao, quận Nhất. Đến đây là giáp đường Hoàng Sa, cũng là hết đường Nguyễn Văn Thủ rồi đó cô chú anh chị. Từ đây nhìn xéo về bên trái, sẽ thấy rất rõ cầu Phan Thanh Giảng trước năm 75 và cái cột cao cao quen thuộc.
Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.